Hôm nay thì con cũng xin phép được hỏi thầy một câu hỏi, rất là mong là thầy Hữu Dương có thể trả lời giúp cho con cũng như tất cả cộng đồng mạng thắc mắc. Thì đầu tiên thì con cũng có nghe cộng đồng mạng rất là thắc mắc về cái câu tùy duyên, và họ đặt ra một câu hỏi đối với tất cả bọn con và đặt câu hỏi cho thầy. Và có nói rằng là khi mà thầy bắt đầu đi bộ hành ấy thì cũng có anh Báu và anh Lê Khả Giáp là người đã đồng hành cùng với thầy từ thời điểm đầu tiên. Thì lúc đó cho rằng là lúc đó là thầy rất là cần các anh đó, nhưng mà khi mà các anh đó rời đi thì thầy cũng lại nói câu tùy duyên. Thì không biết là cái câu tùy duyên ở đây có ý nghĩa như thế nào, và để cho cộng đồng mạng được giải đáp cái thắc mắc đó được không ạ? Vâng, cái gọi là hữu duyên, tại vì còn duyên nữa thì cái này sanh thì cái kia sanh, cái này diệt thì cái kia diệt. Lý duyên khởi Phật dạy như thế. Ngày xưa con đang ở Việt Nam, ở Gia Lai thì con rất là, tại vì con mà biết có cái hộ chiếu, bây giờ tự mình đi đến đâu mình đi quen đường rồi thì tự con cầm hộ chiếu, con đến con xin rồi con đi thôi, đi được thì con đi. Nhưng mà tình hình khó khăn con chưa biết thì con viết cái đơn tình nguyện, thì anh Báo với lại anh Giáp tới, con này cũng không có kêu gọi, với lại cũng không có một mặt thì tự họ nghĩ đến họ giúp được. Thì con cũng nói hữu duyên, muốn giúp đi thì giúp, mà muốn về thì về, cũng không là trói buộc hay là cái gì. Giờ họ đấy là tôi đến đây rồi tôi không giúp ông nữa, thì mình cũng vui vẻ, cũng tùy duyên nha, cũng nói của ông đưa tôi tới đây rồi phải giúp tôi, chứ bỏ tôi giữa đường sao được. Nên là dù cái chuyện gì đi chăng nữa nhưng mà họ cũng có công việc của họ, mình có công việc của mình, và họ giúp được đến đó thì mình cũng vui vẻ chứ cũng không đòi hỏi gì nữa. Nên là cái đấy là tất cả mọi cái là đều do duyên, họ mong muốn, nhưng mình cũng không là đuổi hay là cũng không có là mời gọi, tự nguyện của họ. Họ ưng đến thì đến, ưng đi thì đi, ưng làm gì con cũng không có quyền nói là ông phải đi làm cái này cho tôi hay cái gì cả. Từ họ hết gọi là duyên. Từ mình như thế không có ràng buộc, không có trói buộc, không làm một cái điều gì mà làm khổ cho mình với họ, mà cảm thấy họ mà vì một nguyên nhân gì của họ đời sống thì họ có thể là đi bất kỳ lúc nào, mà con cũng không có ngăn cản hay cũng không có buồn khổ, cũng không lo lắng, bình tĩnh. Có họ thì cũng vẫn như thế, mà không có họ thì vẫn như thế. Tại vì có họ thì tham sân si vẫn diễn ra, và không có họ thì tham sân si vẫn diễn ra. Và có họ thì vẫn có người tu thành Phật, mà không có họ thì cũng có người không tu thành Phật. Nói chung là mình cứ tùy duyên như mình theo nghiệp lực của mình thì cứ để nó diễn ra, không có ràng buộc, không có ai luyến, không có yêu, không ghét, thì nó là tùy duyên. Và câu hỏi thứ hai thì con xin phép được hỏi thầy. Có nghĩa là hiện nay là cộng đồng mạng cũng như tất cả mọi người đang đặt ra một câu hỏi cho thầy và nói thầy là vô ơn. Con xin phép nói câu này. Thì thầy có thể cho con biết được rằng là cũng có nhiều người nói với con rằng là như thời Đức Phật ấy, thì cũng có người cho đồ ăn. Và lúc đó thì Đức Phật cũng có cái lời cảm ơn đến những người đã cho đó. Và khi mà bây giờ họ lại áp đặt cái câu chuyện đó lên thầy với cái câu chuyện của anh Báu. Và khi trong câu chuyện này thì họ lại nói thầy như thế, mà con cũng không biết giải thích như thế nào, hay con cũng không hiểu sâu xa về cái câu nói đó như thế nào, thì thầy có thể chia sẻ giúp con là cái câu vô ơn hay là có ơn gì đó được không ạ? Cái câu gọi là vô ơn hay là biết ơn hay là cảm ơn, cái gọi là con, đối với con là cái biết ơn là họ cho cái cơm ăn, hay là họ giúp con một vấn đề gì đó về vấn đề tu tập, con giữ không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói láo, không uống rượu bia, ăn ngày một bữa, giữ giới, tu hành theo con đường Phật, bát chánh đạo, sống có chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm, chánh định, theo con đường giới định tuệ của Phật đã dạy, hướng tới không làm khổ mình, khổ người khác, đem lại niềm tin cho mọi người. Như thế là con biết ơn đến mọi người. Nhưng mà mọi người mà cho con rồi, mà giúp đỡ cho con rồi mà con lừa đảo, con không sống đúng đời sống giới luật là con vô ơn. Gì được rồi. Chào thầy. Bây giờ thì sau khi cái câu chuyện mà anh Báu cũng như là Lê Khả Giáp cũng như là các anh em như anh Hùng rời đi, thì có một cái luồng ý kiến như thế này. Mọi người thì một số thì ủng hộ cho những anh em
như anh Báu thì quay sang chỉ trích thầy, Dạ. những người yêu quý thầy và các sư nhỏ thì quay sang chỉ trích anh Báu và những anh em đó. Vậy với quan điểm của thầy thì thầy có chia sẻ gì để cho mọi người nhìn về cái câu chuyện này ở một cái góc độ tiến bộ và liên quan đến Phật pháp, thì thầy có chia sẻ gì về câu chuyện cái hành trình của thầy cũng như là nhân duyên của thầy với các anh em đó không ạ? Dạ, con chỉ mong rằng mình không có nói là yêu mến hay là chỉ trích hay ghét bỏ gì. Mong rằng mọi người giữ giới, sống đời sống tốt, sống theo đời sống hiền thiện, sống như ở cư sĩ tại gia thì giữ 5 giới, sống bố thí giúp đỡ mọi người, có lòng thương yêu. Còn khen hay chỉ trích thì mình không nên quan tâm. Khen con thì cũng như vậy, mà chê con cũng như thế. Họ muốn chê thì họ chê, họ muốn khen thì cũng tốt đẹp. Nói chung là tất cả mọi cái đều tùy duyên, mình chỉ biết tốt cho mình là được. Còn người khác tự họ tốt cho mình rồi thì họ mới nói người khác. Nếu như con không họ nói chung là cái đó cũng cảm ơn họ, để lấy đó cái học tập cho mình. Họ yêu mình thì cái tham của mình nó khởi lên. Nhiều người ủng hộ tôi rồi cái ngã mạn của mình nó khởi lên, nên là mình cũng nói là cái đó để mình học tu tập, chớ có nên tham đắm khi danh đến kẻ ngu, nên là mình không có nhận cái món đấy. Hay là khi họ chỉ trích mình hay họ nói thì cái đấy là họ đang nói mình, chửi mắng mình để xem mình sân hận hay không, hay có ghét họ hay không. Nên là mình bình đẳng về từ bỏ khen cũng khổ mà chê cũng khổ, nên là từ bỏ giữa khen chê khổ. Khen cũng tốt mà không khen cũng tốt, gì được phải. Có những luồng ý kiến cho rằng là thôi bây giờ mọi người đừng chia sẻ, đừng ủng hộ anh Báu hay là Lê Khả Giáp điều gì cả, đừng nói tốt về họ nữa, cho khán giả của họ khỏi phải công kích thầy cũng như là các sư nhỏ. Vậy với quan điểm là một người tu hành, là một tu sĩ, thầy có chia sẻ điều gì về cái ý kiến đó? Là câu hỏi cuối của con. Con thì mong con với lại các sư phụ đó thì không phải là tuy nhỏ, nhưng mà cứ gìn giữ giới luật, tu hành nhẫn nhục. Còn những cái chuyện khác mình đừng quan tâm, ủng hộ thì hay không ủng hộ thì mình cũng đừng quan tâm như thế. Thì biết những giới tu hành thôi, còn những chuyện khác đấy thì nói chung là tốt xấu mình đều bình đẳng, không lo lắng. Con mình mong như mọi người cũng đừng có nên nói xấu người khác, rồi lại người khác lại nói xấu mình, với lại hại người ta. Mình sống thiện thế thôi chứ mình không có làm cái giờ bữa nay lại nói tốt ông này, mai thì lại nói xấu ngược lại. Nói xấu hận thù lẫn nhau, oán hận lẫn nhau không tốt. Tại vì mình chưa phải là thánh nhân, nên là mình đang tập thì mình nên nói chung là làm sao mà sống đừng có khổ mình với khổ người khác, là thấy hạnh phúc rồi. Bỏ bớt đi, không có tham không sân nữa, thì như thế thì hạnh phúc tốt đẹp hơn. Con thì chỉ biết con như thế thôi, chứ còn những cái chuyện mà khen chê hay là cái gì giờ tới đây chửi mắng nói cỡ nào thì con cũng mong cho họ giống như mong như cho cha mẹ mình. Được. Cảm ơn sư phụ. Và thầy ơi, thầy cho con hỏi một câu hỏi là cái lý do vì sao anh Báu với lại anh Giáp, anh Hùng lại rời đoàn, và thứ hai là có phải là thầy tuyển một tình nguyện viên mới thay vị trí của anh Báu nên là anh Báu và anh Giáp, anh Hùng mới rời đoàn hay không? Cái đấy con thì không có tình nguyện viên nào cả. Trước đó thì anh Báu với anh Giáp đấy thì giúp đỡ làm giấy tờ cho con, mà đi thì con cũng không hiểu. Vì nếu mà mọi người muốn hiểu lý do chính xác hay là cái gì thì phải đi hỏi anh Báu với anh Giáp với anh Hùng. Nhưng mà theo con thì cũng có nhân như thế này thì có cái duyên như thế kia. Nói chung là cũng có, nói chung là con thì đối với con thì anh Báu cũng như bất kỳ người khác, giúp được thì đều giúp, mà không giúp được thì con cũng không có quan trọng lắm. Nếu mà họ con cũng không có xua đuổi, cũng không có mời, mà cũng không có cần thiết, hay là cũng không có níu kéo, cũng không có phải có họ mình mới làm được, mà không có họ. Nói chung là đối với con thì có cũng tốt đẹp, mà không có cũng tốt đẹp, chứ không phải là đặt nặng cái kia. Giờ thì nói chung con họ thì vào buổi tối thì tự nhiên mấy bữa thì cũng có anh em YouTube trên đường thì cũng thấy rồi. Đêm 30 mùng 1 gì đấy thì cũng có trao đổi với các sư phụ. Nhưng mà sau đó thì con khuyên với mọi người là hãy nhẫn nhịn, mọi người bỏ qua một ít rồi đi
học tập thì tốt đẹp, nhưng mà sau mấy ngày thì tự nhiên họ nói như thế thì con như cha mẹ con nói hay là ai thì nói con cũng như thế chứ không có thay đổi được. Đây đấy là họ tự hoàn toàn quyết định, họ tự nói tự làm, nhưng mình không có nói một cái gì cả. Yeah. Vậy là câu chuyện về liên quan đến cái việc tuyển người là phải không có. Tuyển người thì chẳng hạn như là anh Hà đi, hay là anh Thành đi, hay là anh Jack đi, hay là một cái người nào đó, hay cái gì hoàn toàn là gặp rồi trên đường nói họ cái này. Họ nói là giờ họ đang đi trên đường như thế này, họ giúp được cái này, hỏi con có cần không, kêu con con nếu mà anh hoàn toàn tự nguyện giúp được thì con giúp, chứ con không kêu gọi, con không gọi họ tới, mà cũng không mời. Nhưng mà như anh Thành tới, ở đâu tới thì con cũng chưa hề quen biết, cũng chưa biết anh này là ở đâu cả. Mà cái tối hôm kia gặp thì có tới là hỏi con đó là cho đi theo được không. Thì con nói là con thì không có cái quyền hành gì để cho đi theo, mình đi theo là hoàn toàn tự nguyện. Nhưng mà nếu mà mình đi làm YouTube thì cứ đi như các anh em YouTube, hay là đi mà giống như hôm bữa mà bố Trơn Trí có sang đi, hay là bố Minh Tạng sang đi thì cứ đi như thế, được ngày nào thì được, đi được như nào thì tùy mình cam nhận của mình đấy. Con không hề gọi đến để tuyển. Anh Hà cũng thế, cùng con cũng không kêu gọi để tuyển. Nhưng mà anh tới anh xin đi thì con cũng nói đi thì mình đi hoàn toàn tự mình như thế. Còn muốn đi thì đi, muốn về thì về, chứ cũng không có ràng buộc, mà cũng không có nói thì như thế này hay là thay thế. Anh Giáp con chỉ hôm mà ở kiểu gốc cây xoài thì con nói là khi mà thầy Giáp thầy báo có việc gì ở Việt Nam, chuyện gì hay rồi gì thì có thể là anh Hà khi mà vắng ấy, thì có thể thay thế, nói một số, đi xin phép một số khi ở chỗ nghỉ, hay là khi nói chung là ở trên đường mà thắc mắc hỏi về bên công an giấy tờ đấy thì anh có thể giúp đỡ, thì con có nói như thế. Nếu mà giúp được chứ không có chuyện, nhưng mà anh ấy không nói thì không, tôi không làm được thì cũng thôi. Và thêm một câu hỏi nữa là anh Máu cũng có chia sẻ là thầy với các sư phụ khác không đặt niềm tin tuyệt đối vào các anh đó, nên là các anh đó cảm giác bước chân đi rất nặng nề đó. Nên là con cũng muốn hỏi thầy là thầy có đặt cái niềm tin vào hay là có nghi ngờ gì anh Máu không? Cái niềm tin hay cái nghi ngờ thì khi mà đã tham gia một cái gì mà mình tham nhận không được mà mình thì tự bỏ, thì cái đấy mọi người tự ấy chứ không cần phải nói ra nữa, đúng không? Khi mà họ nhận không được, họ làm không được thì họ tự rút, tự không mong muốn, chứ mình cũng không nói ra ông này lỗi với tôi như thế này, lỗi với tôi như thế này, để mình ấy mọi người tự biết. Nếu mà ở đời cũng thế, một khi bát nước đã đổ đi rồi thì khó mà lấy lại cho đầy. Đã dặn rất rồi thì họ nói chung là họ kham nhận được thì họ khắc phục, họ nhẫn nhục được. Nhưng mà họ chưa nhẫn nhục được thì họ tìm cái chỗ cho thoát hơn, cho tốt hơn. Tại vì đi họ thấy nặng nề thì họ đi chỗ khác thấy nhẹ nhàng hơn. Rồi họ về với cuộc sống gia đình của họ, họ lo cho đời sống của họ thì thấy hạnh phúc hơn, thì họ nên về. Chứ giờ cứ đi theo mà thấy khổ mình khổ người khác thì theo con nghĩ cũng không nên ép đặt lẫn nhau, nên tự về thì giải thoát cho mình thì hay hơn. Thì họ chọn cách đấy thì nó cũng tốt đẹp. Đó là tự họ chọn, nhưng không phải là ai, tất cả mọi cái là đều do nghiệp lực dắt dẫn. Dạ, con có câu hỏi con muốn bạch thầy là con cũng nghe rất nhiều bữa đó là thầy sẽ đưa khoảng vài vị sư nữa, 17 vị sư phụ qua, là có hay không vậy thầy? Cái này là con thì họ thì cũng có cái ý nguyện Phật pháp thì không của riêng ai, ai cũng có cái quyền để học, nhưng mà theo tự họ làm giấy tờ, thủ tục được pháp luật cho phép, được đúng như thế, họ không ảnh hưởng gì thì họ có thể đi học, chứ con cũng không mời gọi mà cũng không xua đuổi. Nhưng mà nếu mà được luật pháp, mình cũng chấp hành luật pháp, không gây cản trở gì hết. Theo con thì con cũng muốn tất cả mọi người trên thế giới đều học Phật pháp, đều càng tốt. Nhưng mà được ai thì cũng tốt đẹp hạnh phúc, mà không được thì con cũng vui vẻ, chứ cũng không có vấn đề gì. Tại vì đi họ ở trên đất nước Thái Lan hay là Myanmar họ để cho nhập cảnh đường đó thì mình cũng vui vẻ.
kể cả họ không cho nhập cảnh chừng đó thì mình cũng thôi. Giờ mình cũng không có buồn nói là bao nhiêu người hay ép khổ gì hết, tất cả là đều do duyên, nhân duyên tùy duyên. Mình có một câu nữa là tất cả quý vị Phật tử ở Việt Nam á mọi người, với lại là trong nước và ngoài nước đó thầy, thì nghe những cái câu chuyện vừa rồi làm Sừng rất là buồn, có người thì khóc, có người thì vui tươi, rồi có người thì buồn. Cảm xúc của mọi người như thế thì thầy có một cái lời khuyên nào dành cho các Phật tử mà yêu kính thầy không? Nói với họ ái biệt ly khổ hay oán ghét, gặp nhau cùng khổ, yêu cùng khổ mà ghét cùng khổ. Nói với họ bình tâm cứ lo cuộc sống cho mình, giữ giới sống cuộc sống tốt, thương yêu lẫn nhau, giữ năm giới, phát nguyện để một đời sau mình thành Phật, mình giải thoát thì không còn buồn khổ nữa, tốt đẹp hơn. Nên là con mong với họ nói là dù chuyện gì xảy ra hay cái gì nữa cũng đừng buồn khổ, hãy giữ tâm bình đẳng, không có mình vực hay nói xấu hay khen chê ghét lẫn nhau, sống bình thường. Nói nhưng mà coi như những cái chuyện đó là đều là sống để đem lại không làm khổ mình, khổ người khác. Sống tốt đẹp. Cái gì được anh em nào muốn hỏi thì anh em nào có câu hỏi? Anh em còn hỏi, anh em nào có muốn hỏi câu hỏi gì không? Không lại các bạn hỏi cho hết một lần để lần sau nếu như mà chúng ta có thắc mắc gì là chúng ta ấy, chứ nếu không là nó sẽ ảnh hưởng đến cả người khác, ảnh hưởng cả đến thầy. Dạ, cho con hỏi là mọi việc đều tốt đẹp cả đúng không thầy? Dạ, đều tốt đẹp. Dạ, và thưa thầy thì con thì nãy giờ con là một trong người quay những cái thước phim không có xuyên tạc, không có cắt ghép chỉnh sửa, và con vô đây thì tất cả anh em đều được vô. Tại sao con thì chỉ được ở ngoài và kéo cổng lại, anh Nhân này anh kéo cổng lại hoặc nhốt con ở ngoài là điều thứ nhất. Điều thứ hai, khi con quay phim như thế này anh lại nhắc nhở con là không được quay phim. Dạ thưa thầy có cấm một con quay phim hay là livestream thầy không ạ? Không, con không cấm, nhưng mà đúng quy định pháp luật, với lại mọi người vui vẻ không làm ảnh hưởng đến ai cả. Thì mọi người có thể quay phim làm những gì mình thích, còn tất cả mọi cái là tùy duyên thôi, tại vì cũng có người quay được, có người lại không quay được. Dạ, mô Phật. Cái đấy thì đều do duyên cả. Nhưng mà con cũng nói cho mọi người rõ luôn, một biết để khỏi nói, chẳng hạn như là anh Báo với lại anh Giáp với anh Hùng là cũng tự động họ tới giúp đỡ rồi cũng tự động họ đi, chứ không có cái gì mà mời tới hay là đuổi đi cả, tự họ hết, hoàn toàn tự họ. Cùng mình cũng không nói đổi tại ai cả, tự duyên như thế hết, đủ duyên thì hợp, hết duyên thì tan rã. Nên là không phải buồn lo gì hết. Như anh Hà tới có duyên thì giúp đỡ, hay là anh Thành hay là bất kỳ ai có duyên thì tới giúp, hết duyên thì họ cũng đi. Như con người mình cũng thế, có duyên sanh ra sống một thời gian này, hết duyên thì cũng chết, như nhau. Nó cũng như thế, nên là mình nói do duyên hợp duyên tan thôi, nên không có gì phải bàn tán cái buồn khổ cái. Nên là mình không phải yêu ghét hay là phải như thế này thế kia gì hết. Thì mình biết sống và mình bỏ được tham sân si cho ai để được khỏi khổ là hạnh phúc tốt đẹp. Dạ, cho con hỏi thầy một điều này. Thì bây giờ là từ đây là tới cửa khẩu Myanmar là còn khoảng 400 km nữa. Thì ở đó thì hiện tại thì đang có nhiều điều phức tạp. Thì sư có cái điều lo gì, mối lo gì không? Có cảm nghĩ gì không? Cái lo mà con con thì thưa mọi người là mọi người bình tĩnh nhé. Thưa mọi người là con thì cái lo của con là làm sao con mình đừng có tham, đừng có sân, đừng có si nữa là được. Cái còn chiến tranh như là những cái nguy hiểm phức tạp thì nói nhưng mà mình có tham, có sân thì có sợ hãi. Nhưng mà đi với con thì con cũng nói rồi, thì phát nguyện đi tới Ấn Độ là mình có phát nguyện đi. Nhưng mà ai mà thấy nguy hiểm, sợ hãi thì nên rút trước, đi về an toàn trước, lỡ đến đó nguy hiểm rất là tai hại. Nên là biết mà thấy mình đi lỡ có chuyện gì chuyện kia, còn gia đình, còn vợ con hay còn công việc lỡ xảy ra những cái chuyện không hay cho mình thì cũng nên tạo một cái duyên nào đó rồi rút trước thì êm đẹp. Còn những cái con là nói thì Myanmar hay là cái gì cho con nhập cảnh thì con cần vào con đi, không cho nhập cảnh thì con đi đường khác. Tìm mọi cách mà bằng mọi giá thì con cũng phải đi được đến Ấn Độ rồi con mới làm một công việc khác. Còn không biết là đi bao nhiêu ngày, đi bao nhiêu tháng, đi bao nhiêu năm, và cái là cứ vẫn đi, chưa tới thì chưa phái lui.
chết rồi thì thôi. Con hỏi chút xíu là con nghe được biết là thầy sẽ ở lại đây 3 ngày và do thầy và các sư nhỏ đang bị đau chân hay là đang về vấn đề sức khỏe mà mình phải tạm dừng lại ở đây 3 ngày ạ? Vâng, ở đây 3 ngày là sư phụ Minh Trí bị rắc rối về đau chân. Dạ. Đề nghị với lại một số sư phụ nói chung là cần để kiểm tra lại cái thủ tục giấy tờ cho mình. Ai còn đấy thì mình làm như thế nào thì để với lại xác định tư tưởng xem ai sau khi mà đến Myanmar hay là đi trên đường nguy hiểm, nếu mà ai mà thấy khó khăn hay là nguy hiểm sợ hay là vấn đề gì thì cũng rút về cho mình. Tự động chứ cũng không có lôi kéo hay bắt buộc hay lỡ xảy ra chuyện này chuyện kia rồi thì lại đổ vạ cho người này người kia không được. Nên là hoàn toàn phải xác định tự nguyện mình, tự xác định lấy, không có ai họ cũng không lại sau này có chuyện gì rồi lại đổ cho mình, đấy là đi theo mình rồi bị cái này cái kia. Nên là cũng nói cái tinh thần như thế, còn những cái người đi giúp cùng thế chứ cũng không có từ họ nói lên, từ họ tới họ nói có thể giúp được cái này thì giúp, cho con không có chạy tới mà nói họ. Mạch thầy là để cho nó rõ cái câu chuyện về thầy Minh Tạng và câu chuyện là cho rằng là gia đình thầy Minh Tạng ấy, thì tại vì mọi người đang hiểu nay đang mặc dù là thông tin đó là khá là rõ ràng rồi, nhưng hiện nay mọi người vẫn đang hiểu nhầm về câu chuyện đó. Thì bây giờ đây anh Lam chính là người mà đi hiểu rất rõ cái câu chuyện đó. Bây giờ là em cũng phiền anh Lam một chút, anh Lam có thể chia sẻ về câu chuyện mà cha mẹ thầy Minh Tạng ấy. Tại vì nhiều người vẫn hiểu lầm là thầy Minh Tạng là đòi là phải cha mẹ sang rồi người này người kia sang. Còn đấy là anh Lam là người hiểu rất rõ, anh Lam là người đón cả bố mẹ thầy Minh Tạng sang đây. Còn cũng muốn là ngày hôm nay thì mọi người cũng rõ luôn về câu chuyện đó. Mặc dù là thông tin này đã được chia sẻ chính là kênh Phương Nguyễn luôn. Đó, nhưng mà có lẽ là được xem ít, cho nên là mức độ để người hiểu về câu chuyện của thầy Minh Tạng là chưa nhiều. Thành ra mọi người vẫn nói về thầy Minh Tạng và câu chuyện gia đình là nó bị sai lệch về mặt thông tin. Sư Minh Tạng có thể thầy Minh Tạng thì không nói gì về cái này cả, mà nên là để là khách quan thì là anh Lam là người hiểu câu chuyện. Em mời anh Lam. Rồi anh Lam chia sẻ đi. Thì về vấn đề mà bố mẹ của sư Minh Tạng đi sang Thái Lan vào ngày 1 Tết là đi cùng với tôi. Cái ban đầu là tôi nói với Báu là tôi sẽ đi sang Thái Lan làm YouTuber, để tôi sắp xếp một tôi sẽ qua, và ngoài việc là làm YouTube thăm anh em thì Báu bảo là khi đi thì hôm đó là đưa dùng cho bố mẹ của sư Minh Tạng cùng với một sư đó là sư Minh Sáng đi cùng để đi qua Thái Lan. Cụ thể là hôm đó là ngày sáng 29 Tết, sáng 29 thì là Báu có điện thoại nhờ tôi đưa bố mẹ sư Minh Tạng cùng với sư Minh Sáng đi qua. Và sau đó thì đi ra sân bay thì cũng gặp bố mẹ sư Minh Tạng, và bố mẹ sư Minh Tạng cũng bảo là do là Báu muốn trợ duyên, và thực sự là cái vấn đề này cũng đã được Báu nói rất là nhiều lần rồi, và tôi đã nói rất là nhiều lần ở trên trang của tôi cũng như trang của Báu. Đó là ban đầu là vợ chồng anh Hùng, đó là chị Đông và anh Hùng muốn trợ duyên cho bố mẹ sư Minh Tạng đi qua. Tuy nhiên là Báu nói là thôi không cần, để cho Báu và Giáp bỏ kinh phí ra để hỗ trợ cho và trợ duyên cho bố mẹ sư Minh Tạng đi qua. Thì cái việc này tôi nghĩ là đã giải thích rất là nhiều lần và Báu cũng đã nói. Còn vấn đề mà Phương Trinh thì cũng rất là nhiều người thắc mắc là Phương Trinh là ai. Thì hôm đó là cũng đi ra ngoài thì cũng có một bé đó là bé Trinh. Bé Trinh đó là như là sinh năm 1994, đó là em gái kế của sư Minh Tạng, đó là theo lời của bố mẹ sư Minh Tạng đó. Và cô Trinh nó cũng nói cô Trinh đó là hiện tại giờ đang ở sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, học xong đại học và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh đã được 10 năm rồi. Đó là vấn đề tôi biết. Và cô Trinh là không muốn qua bên Thái Lan vì hiện tại giờ rất là nhiều người cộng đồng mạng là nói rằng là những vấn đề liên quan đến sư Minh Tạng cùng với gia đình sư Minh Tạng, cho nên là cô Trinh sợ ảnh hưởng công việc và không muốn qua. Thì tôi cũng đã có những buổi livestream cũng đã nói
là thực sự ra là nghiệp của ai thì người đó trả, ai làm sai thì người đó sẽ trả nghiệp. Còn tất cả chúng ta cũng vậy, chúng ta nên hạn chế tấn công vào người thân của những người làm sai. Và kể cả những người làm sai thì chúng ta cũng nên có những lời lẽ nó nhẹ nhàng để làm sao người ta có thể quay đầu lại được, chứ chúng ta không nên đẩy người ta đi quá xa. Tôi nghĩ vấn đề đó cũng đã rõ hả các bạn? Tức là ý anh Lam ở đây để đính chính cho tất cả mọi người là cô Trinh là em của Sư Minh Trạng và không phải là người yêu giống như là trên mạng họ xuyên tạc, đúng không anh Lam? Cô Trinh là em gái. Đấy thì là em gái của Sư Minh Trạng. Thì em đã cũng phải nói ở đây là trên kênh Phong Nguyễn là em đã trò chuyện với cha mẹ của Sư Minh Trạng. Đích thân mẹ Sư Minh Trạng cũng đã xác nhận điều này. Rồi những cái nó đã qua rồi thì cũng mong là tất cả mọi người hãy hoan hỉ để cho nó qua. Còn vấn đề khác thì có lẽ là các anh em tiếp tục chia sẻ. Các bạn đã xong nha. Rồi, của anh Lam ok rồi. Cảm ơn các bạn nhé. Vâng, chào cô chào. Cái kia nó bị giới hạn rồi kìa. Cái TikTok của anh nó bị giới hạn rồi. Rồi cảm ơn anh Lam. Bây giờ thì đấy là hai vấn đề trọng tâm mà mọi người thắc mắc đấy. Thì bây giờ vấn đề tiếp theo thì bây giờ tùy cá nhân là mọi người có vấn đề gì mà khán giả có đặt câu hỏi liên quan cái gì về đoàn, và xin nhắc lại là không hỏi các câu hỏi liên quan đến chính trị đảng phái, cái gì liên quan đến đoàn thôi, còn liên quan đến trực tiếp là thầy Minh Tuệ là người sẽ lý giải, thì các bạn cứ đặt câu hỏi cho mình. Trước đây thì nhờ anh báo thầy báo làm, nhưng mà giờ thầy báo về rồi thì hiện tại thì chưa có đây, đang gửi đi làm visa ở chỗ nào. Mình nói chung là tất cả mọi cái là con những cái đó thì con hoàn toàn nhờ người làm nha, con không hề biết. Giờ thì mấy bữa thì để coi nhờ thầy Hà hay là ngoài thầy Hà ra nếu mà có người khác thì cũng tốt đẹp. Có thầy Hà thì thầy giúp cho coi cái hộ chiếu xác định mình xin được cái visa nào như thế nào rồi, nên là khi đó rồi mình mới biết được rõ ràng mình mới xin cái visa Myanmar mình đi. Dạ. Từ vấn đề này thì anh Hà có thể Thầy cứ yên tâm, đất nước Thái Lan là một trong những đất nước tư bản và đất nước Phật giáo, nên thầy cứ yên tâm và tất cả đều bảo vệ thầy trên đất Phật giáo này hết. Dạ. Cảm ơn Con thầy. cũng mong rằng mình làm với những cái lời Phật dạy, với lại mình tuân thủ pháp luật của đất nước sở tại, nên mình làm đúng, không ảnh hưởng gì đến ai. Con đừng nói với mọi người là cái việc quay YouTube hay là livestream cái gì đó thì con không hề là làm mấy cái này, con cũng không biết, nhưng mà cái đây là cái quyền lợi của mọi người, làm đi hay cái gì thì con cũng không mời gọi, mà cũng không có xua đuổi hay là cũng không làm gì, nhưng mà một hai người không sao, nhưng mà đông người cái bắt đầu lộn xộn, mình đi chạy quay rồi hay là cái gì ấy, con thì là người tu hành, không phải diễn viên nổi tiếng gì cả, đi thì mọi người làm sao đó sắp xếp hay cái gì đó đảm bảo trật tự đúng theo ấy. Còn nếu mà lộn xộn thì chắc nó gây ảnh hưởng cho cả mình với người khác, cái pháp luật ở sở tại, nên là mọi người cũng tự mình đi làm thì tự mình, đây là nghề nghiệp của mình mà, tự mình thì làm thỏa thuận hay là cái gì đó đúng giờ đúng chỗ, tại vì cái này là cái công việc, cái tế nhị của mọi người, nên là mọi người cũng biết cho phải làm như thế nào, đi như thế nào, chỗ nào, đoạn nào như thế nào thì mọi người cân nhắc, chứ cũng không biết là ào rồi cuối cùng cũng trả. Dạ, nên là mọi người cái đấy thì tự mọi người làm việc, tự mọi người thống nhất, tự mọi người đặt ra, chứ không người chạy lộn xộn ngoài thì con thấy cũng không nên. Dạ. Đấy là quan điểm của thầy rất là vậy. Thầy ơi, cho con hỏi đấy là con cũng có nghe nói là bây giờ đoàn mình thì sẽ tăng thêm người, cụ thể cái 17 người thì đã có một người hỏi rồi, nhưng mà con vẫn hỏi lại thầy là đoàn của mình sắp tới đây thì sẽ tăng thêm người hay không, và thầy có muốn số người đó sẽ tăng lên không, và các vị sư phụ sắp tới đây sẽ là bao nhiêu người, hoặc là con thấy nhiều người chia sẻ là thầy đang muốn càng đông càng tốt, thì thầy có thể chia sẻ với con cái điều này. Cái này nói thiệt, anh Hoàng Sáu đấy, chẳng hạn như là Phật pháp thì không của riêng ai. Giờ chẳng hạn như là con nói với mọi người là có 30 người chết đuối, đúng không? Nhưng mà giờ mình chọn cứu một người thôi, bỏ 20 người lại, bỏ 29 người lại, mình cho mày chết thì không cứu nữa. Chỉ cần một người thôi, thế thì hay là mình cho 30 người tốt hơn, hay là nhiều hơn nữa. Cái học Phật pháp đem lại cái lợi ích hạnh phúc của mình thì theo con nghĩ thì càng
cái đấy thì mọi người cũng hiểu rồi, nhưng mà khi mà xảy ra đông rồi thì lại gây ảnh hưởng trật tự an toàn giao thông rồi lại không đi được nữa, thì hay là mình sẽ chọn lấy là cứu một người, giúp một người thôi, còn lại 29 người mình bỏ. Hay là mình cho luôn 29 người, đúng không? Như thế thì mọi người nên cân nhắc. Cái đây thì thuộc tế nhị, tại vì cái này đối với bản thân con thì nói chung là những người nào mà đi học Phật pháp theo lời Phật dạy được thì theo con nghĩ thì ai càng học được nhiều thì người đó càng tốt, càng đông người làm theo lời Phật dạy thì theo như hạnh phúc an lạc hơn, tốt đẹp hơn. Chứ còn thì con có giới hạn là bao nhiêu người tự nhiên thôi, chứ mình cũng không dám nói chắc, nhưng mà cũng phải tùy thuộc vào điều kiện, hoàn cảnh, pháp luật hay là cái điều kiện học tập của mình, chứ không phải cái chỗ chưa phù hợp thì, đúng không? Không nên có những quốc gia thì nên hành trì, mà có những quốc gia không nên hành trì. Đức Phật cũng dạy trong kinh như thế, chứ không phải chỗ nào cũng áp dụng được hết. Nên